Xin chào các bạn, đây là thịt thăn này các bạn, màu nó đỏ tươi đẹp chưa nè. Và cái vị của nó ăn thì ngọt dịu, hơi chua thanh, thơm lắm các bạn. Cái món này chúng ta có thể làm để bày ăn trong những cái dịp Tết cũng rất là hấp dẫn và nó không có ngán. Thì cái công thức và cái cách làm rất là đơn giản, nguyên liệu cũng vậy, đơn giản cực kỳ luôn. Đây là những cái nguyên liệu mà tôi đã chuẩn bị để làm cái món sườn sốt chua ngọt, gồm có thịt than heo này các bạn, cà chua, một ít hành lá, thêm một nhánh gừng và một chút giấm, muối nè, tiêu xay, một ít đường nữa. Và ngoài ra thì còn có thêm dầu ăn một lát nữa để mình chiên cái thịt này lên. Và bây giờ để chuẩn bị chế biến cái món này thì mời các bạn cùng mình theo dõi nha. Thịt thì các bạn dùng nước muối rửa cho sạch đi, sau đó tè bỏ hết cái phần gân cũng như là mỡ đi. Các bạn sắc nó vuông vuông khoảng cỡ 1 cm và nó dài khoảng cỡ 5 cm nha. Đó, các bạn cắt cái miếng thịt khoảng như thế này. Hôm nay tôi làm 300g thịt thăn. Mức này thì từ 5 đến 6 người ăn là vừa. Tôi sẽ cho vào đây 1/2 muỗng cà phê muối pha với nước sôi. Tôi dùng thêm 15g gừng. Tôi dùng thêm 15g hành lá, các bạn sắc nhuyễn và băm nhuyễn ra. Sau đó cho vào một cái chén. Tôi rót nước sôi vào đây để cho nó ra cái hương thơm. Một lát sẽ dùng làm nước sốt. Các bạn đậy lại để cho nó ra cái hương thơm, một lát nữa tôi sẽ sử dụng. Thì sau khi trụng qua nước sôi rồi thì các bạn để ráo, sau đó tôi sẽ đem đi ướp. Tôi cho vào đây 1/4 muỗng cà phê muối, 1g, 1/4 muỗng cà phê tiêu xay. Cái này ít quá không cân được các bạn ạ. Các bạn trộn cho đều và để ướp ở đây 10 phút cho thấm. Tôi dùng 50g bột mì đa dụng, 50g bột bắp, tiếp theo tôi cho thêm vào đây một chút xíu bột nghệ bằng 1 hạt đậu thôi. Nó sẽ làm cho cái màu nó sáng hơn. Các bạn không muốn thì khỏi cho vô. Tiếp đến là 1/4 muỗng cà phê muối. Và tôi dùng 100ml nước. Các bạn cho vào đây và trộn đều lên. Một ít một, khuấy từ từ để cho nó không bị óc trâu các bạn.
Bột thì các bạn cứ pha cho nó như thế này, cái độ nó đặc khoảng như thế này là vừa này nè. Và bây giờ chúng ta cứ để cho nó nghỉ ở đây một lát nữa nha. Tiếp theo tôi sẽ chia sẻ với các bạn đi làm cái sốt cà chua. Thì các bạn có thể dùng cái sốt có sẵn vẫn được, nhưng mà hôm nay tôi dùng cà chua trái để cho các bạn không có tìm mua được sốt đó, thì có thể vẫn làm được cái sốt. Tôi dùng 300g cà chua. Các bạn khứa nhẹ ở trên cái vỏ cà chua 4 nha, tức là mình khứa hai đường như thế này. Sau đó thì tôi sẽ cắt nó làm đôi để tôi đi rửa bỏ cái phần hạt này đi. Rửa cho sạch hạt đi. Bạn cho cà chua vào trong nồi. Chế nước ngập mặt cà chua luôn nha. Rồi bật bếp lên, luộc cho chín mềm. Cà các bạn luộc trong khoảng cỡ 8 phút đó, thì nó chín mềm. Chúng ta sẽ lấy ra cái rây. Gỡ bỏ cái vỏ này đi. Rồi chúng ta tán nhuyễn ra. Đó, các bạn tán thì nó sẽ cho ra được cái sốt cà chua rất là mịn nè, mịn đỏ đẹp ha. Đây là cái chén gừng với hành lá hồi nãy á. Bây giờ tôi sẽ lược để lấy cái nước này ra. Sau khi có cái nước sốt rồi thì tôi dùng ở đây là 2 muỗng canh cái dầu màu điều này nè. Dầu màu điều này á, các bạn lấy từ cái hạt điều á, nấu cho cái dầu nó hơi nóng một tí xíu thì mình cho hạt điều vào. Khi nào mà nghe thấy cái tiếng cái hạt điều nó nổ lách tách là được. Các bạn lược bỏ hạt điều đi thì sẽ cho ra cái dầu màu như thế này. Cũng không cần phải là cho nóng dầu lắm thì chúng ta mới bỏ cà chua vào đâu, nó hơi nóng các bạn cho cà chua vào được rồi. Tôi dùng khoảng nửa chén nước cái củ cốt gừng và là hành lá hồi nãy á, cho vào đây. Thì tôi dùng một muỗng canh đầy rum như thế này 20g, cùng với 1/2 muỗng cà phê muối 2g. Bây giờ thì tôi cho vào đây 2 muỗng cà phê giấm, dùng giấm gạo nha các bạn. Bây giờ thì tôi dùng 1 muỗng canh bột bắp 10g, cùng với 1 muỗng canh cái nước hành hồi nãy đó các bạn. Các bạn đánh cho tan ra. Lúc nãy tôi cho 1 muỗng canh đường 20g rồi, nhưng bây giờ nếm lại thì cái vị ngọt tôi còn thiếu, tôi sẽ cho thêm 1 muỗng cà phê 5g nữa. Thì cái này tùy khẩu vị các bạn, có thể gia giảm theo ý mình nha. Bột đó thì các bạn cứ cho vào từ từ thôi để cho có cái độ sánh theo như cái ý mình muốn. Thì 1 muỗng canh như vậy là tôi thấy cái độ sánh của nó vừa rồi nè. Lúc này chúng ta sẽ có được một cái nước sốt cà chua giống như tương cà này các bạn. Đó. Các bạn có thể làm đặc hơn tùy ý nha. Bây giờ tôi để lửa rất là nhỏ nè, các bạn tắt bếp đi. Bây giờ chúng ta bắt đầu đi chiên thịt.
Dùng cái nồi nhỏ thì sẽ đỡ hao dầu, và các bạn cứ để dầu cho ngập mặt của cái miếng thịt là được. Các bạn để dầu nóng rồi thì mình cho 2 lát gừng vào đây để thử xem nó đã nóng hay chưa, cũng là để cho nó ổn định cái dầu. Sau khi chiên xong là vàng ươm luôn là các bạn, và nó giòn ha các bạn. Bây giờ thì các bạn cho vào trong cái chảo nước sốt. Bây giờ thì các bạn sẽ cho nóng cái nồi nước sốt lại, và chúng ta trút hết cái phần thịt vừa mới chiên này vô, trộn đều lên. Đó, các bạn cứ trộn như thế này, đều như thế này là được rồi. Chúng ta sẽ đưa ra để thưởng thức. Thưa các bạn, vậy là cái món thịt than sốt chua ngọt của mình cũng đã hoàn thành rồi nè. Bây giờ chúng ta sẽ thưởng thức thử nhé. Rất là ngon. Ở ngoài bột thì giòn giòn, vị chua chua ngọt ngọt thanh nhẹ của cái sốt đó tạo nên một cái hương vị rất là đặc biệt. Vậy là cái món thịt than sốt chua ngọt mình vừa mới thực hiện xong, và mình cũng hy vọng rằng các bạn thực hiện thành công. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau. Các bạn rắc thêm vài hạt mè rang thơm lên đây cho nó thơm mà cũng đẹp mắt nữa.